Ngon quá. Ăn mì Hàn Quốc. Mì Hàn Quốc xào khô. Xào khô nữa nè, mì nè. Bỏ vô trái bí đỏ. Ngon cả nhà. Lâu lâu đổi món ăn. Còn cái trái bí này bự nữa nè. Wow. Bỏ mì trên đây nè. Ngon không? Mời cả nhà. Ăn phải bắt tay. Nó có chín Ngon ghê. Wow. không chín hả? Ngon quá. Rất rồi. Ngọt ghê. Dài quá. Wow. Mì Hàn Quốc cả nhà. Ngon. Ăn thử cái bí rồi. Ngọt không? Được quá. Juicy ha, ngon ha. Chứ đừng có hả? Sao? She's juicy. Juicy. Wow. Ngon ngọt á. Đừng có để nó teo. Bữa mình biết á, làm nó kia còn xíu vậy nhé. Làm gì ăn ngon. She is juicy. Yeah. Nó có nó ngọt. Wow. Nó ngọt. Ngon. Thấy được không? Nó ngọt ghê. Nó ngọt quá. Nhầm đạt dễ ăn. Bye bye cả nhà.